Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Toàn bộ 20 bạn học trong lớp đều lần lượt chết một cách kỳ lạ. Cuộc gọi từ tương lai, người chết trong quá khứ. Sự cảnh báo của người đàn ông bí ẩn, thời gian và không gian đã bị xáo trộn. Tôi không biết mình đang ở quá khứ hay tương lai. Ai vậy? Nửa đêm không ngủ. Ai đấy? Hắn sắp ra rồi. Cứu tôi với. Ai đó? Người gọi là Trường Hữu Sơn, bạn học của Tiêu Mạch. Người này ngày thường rất thích đùa giỡn, luôn không cảm thấy nhàm chán khi làm đủ loại trêu ghẹo. Cậu ta nhàm chán thật. Tiêu Mạch do dự một lát, vẫn không yên lòng nên gọi lại. Xin chào, người dùng bạn gọi tạm thời không thể liên lạc được. Hả? Vết máu, lạ thật. Nó dính vào khi nào? Mặc dù Tiêu Mạch cảm thấy kỳ lạ về điều này, nhưng sau một hồi tìm kiếm không có kết quả, vẫn trở lại giường ngủ. Tiêu Mạch là một học sinh cấp 3, bởi vì nhà gần trường học, cho nên không ở trong ký túc xá. Nhà cũng do ba mẹ để lại cho anh. Mặc dù chỉ có 60 mét vuông, nhưng một người sống cũng đủ rồi. Trương Hữu Sơn, nửa đêm cậu gọi cho tôi, khóc la om sòm. Cậu chán lắm à? Cậu uống nhầm thuốc à? Nửa đêm nửa hôm mai đi gọi cho cậu làm gì? Lịch sử cuộc gọi đều ở đây, cậu còn ngụy biện cái gì nữa? Thôi, tôi phải đi đây. Sau giờ học, Tiêu Mạch, Trường Hữu Sơn và Vương Lượng về nhà cùng nhau. Bởi vì đại khái nhà mấy người bọn họ đều chung hướng, cho nên ngày thường họ cũng đi cùng nhau. Trên đường đi, bên tai của họ đều là tiếng ồn mà Trường Hữu Sơn tạo ra. Về chuyện điện thoại, Tiêu Mạch cũng lời hỏi lại. Vì anh biết hỏi cũng như không. Đúng rồi, Tiêu Mạch, đã biết nhau lâu như vậy rồi, cũng không thấy cậu mời bọn tôi đến nhà cậu chơi thế. Đúng vậy, tiểu tử cậu quá là không tử tế. Chúng ta vẫn là bạn mà. Tất nhiên rồi, tôi có thể đưa các cậu đi bất cứ lúc nào, bất kỳ nơi đâu. Hôm nay thì thôi vậy, hôm khác có thời gian thì đi. Cơn ho của cậu vẫn chưa dứt sao? Mê mông là hậu di chứng của bệnh viêm phổi. Vị trí nhà Tiêu Mạch rất vắng vẻ, gần đó là đất nông nghiệp. Tòa nhà cũng thuộc loại cũ xưa kia. Hơn nữa bên trong đều là những người già. Sao lại là cậu ta nữa? Cậu ta muốn gì đây? Tiêu Mạch vốn không muốn để ý, nhưng trong lòng vẫn có chút lo lắng. Giống như sẽ xảy ra chuyện gì đó khủng khiếp. Tôi đang ở sân trường. Cứu tôi. Cậu dám thử cách chơi mới không? Xem như bị đuổi theo cũng tốt. Hắn đi ra rồi. Cứu tôi với. Tiêu Mạch bỏ điện thoại xuống, loại cảm giác bất an trước đó ngày càng mãnh liệt. Anh quyết định, ngày mai dù thế nào cũng phải hỏi dò với Trương Hữu Sơn. Trương Hữu Sơn, tôi nói cậu rốt cuộc đã xong chưa? Đùa cũng phải có giới hạn. Gì? Đêm qua tôi chả làm gì cả. 1 giờ nửa đêm hôm qua, chẳng phải cậu đã gọi cho tôi để cầu cứu à? Cậu nghĩ cậu đang quay phim mà. Cậu phiền thật. Tôi gọi cho cậu khi nào? Nếu cậu không tin thì tự xem nhật ký của cậu đi.
Sao có thể như vậy? Nhìn bộ cậu ta, giống như cũng không phải nói đùa. Sáng sớm sao lại nóng giận như vậy? Đều là anh em tốt mà, ồn ào như vậy chẳng hay gì đâu. Tiêu Mạch nghe lời khuyên của người hòa giải Hoàng Lượng thuyết phục. Vừa nghĩ lại, Trương Hữu Sơn, tại sao cậu ta không thừa nhận? Đêm khuya, lần này Tiêu Mạch không đi ngủ như thường lệ, mà ngồi trước bàn sách đọc tiểu thuyết trinh thám. Tất nhiên, anh làm vậy là có mục đích khác. Đối với những gì đã xảy ra trong 2 ngày qua, trong lòng anh có một suy nghĩ. Chính anh cũng không dám nghĩ tới. Hắn ra rồi, hắn đã ra rồi. Cứu, cứu. Lần này giọng nói của Trương Hữu Sơn vô cùng hoảng sợ. Như thể phía sau hắn có một thứ gì đó khủng khiếp đang đuổi theo cậu ta. Xin chào, người dùng bạn gọi tạm thời không thể liên lạc được. Một đêm này, căn bản Tiêu Mạch không ngủ được chút nào. Tiếng kêu cứu của Trương Hữu Sơn cứ quanh quẩn trong đầu. Ôi, còn trẻ mà đã nghĩ quẩn như vậy. Còn không phải sao, nửa đêm luôn mà. Như đã thấy sáng nay, Trương Hữu Sơn chết rồi. Theo lời Hoàng Lượng, thi thể của Trương Hữu Sơn được các bạn học vào trường sớm phát hiện. Chuyện xảy ra trên sân trường. Tôi ở sân trường. Cứu tôi với, hắn sắp ra rồi. 2 lần đầu tiên là trò đùa của cậu ta, và lần cuối cùng lại trở thành câu chuyện về sói thật. Hay là cậu ta sớm đã linh cảm được bên cạnh có người hại mình, nhưng lại không thể nói ra như bình thường, chỉ có thể vào thời gian cố định truyền đạt qua điện thoại. Nhưng nếu là cầu cứu, sao không gọi cảnh sát? Cứ một mực gọi cho tôi. Đương nhiên, chỗ khiến Tiêu Mạch khó hiểu nhất không phải cuộc gọi đêm khuya, mà là tại sao đêm hôm khuya khoắt Trương Tiểu Sơn lại chạy qua trường. Tiêu Mặc cứ như vậy mang theo một bụng nghi hoặc. Kết thúc khóa học buổi sáng. Tiêu Mạch, nhìn cái này xem. Cảm giác rất kỳ lạ, phải không? Thân thể của Hữu Sơn trực tiếp bị cột cờ lăn xuyên qua, trạng thái chết không khác gì thịt xiên. Nhưng hãy nghĩ xem điều đó có khả thi không? Cột cờ cao 10 mấy mét, không có gì trên đó cả. Hơn nữa, những nơi 20 mét gần đó đều trống trơn. Cậu ta không thể chết ở nơi đó được. Cậu có biết thi thể Trương Hải Sơn được lấy ra bằng cách nào không? Cần cẩu được móc xuống bằng cần cẩu. Thi thể của Trương Hữu Sơn được treo ở nơi cao như vậy, thật sự bất thường. Và có thể làm được điều này chỉ có cần cẩu hoặc trực thăng. Tại sao sau khi hung thủ giết người còn phải mất nhiều thời gian như vậy? Giống như sợ người khác không phát hiện ra. Có lẽ cậu sẽ nghĩ tôi nói nhảm, nhưng tôi không nghĩ đó là điều con người có thể làm. Ý cậu là hôm qua Trương Hữu Sơn từng nói với tôi một chuyện. Cậu ta nói cảm giác như đang bị cái gì đó nhìn chằm chằm, thứ đang để mắt đến cậu ta, rất có thể sẽ giết cậu ta. Thứ đang theo dõi cậu ta là gì? Là ma. Lời nói của Vương Lượng trước khi rời đi khiến Tiêu Mạch rơi vào trầm tư. Cuộc điện thoại đêm khuya, cái chết kỳ lạ, tất cả điều này có vẻ quá kỳ quái. Tiêu Mạch, xin hãy đi với chúng tôi. Sau khi giải thích tình hình cho Tiêu Mạch, 2 cảnh sát đưa anh về đồn. Nghe nói người chết có quan hệ tốt với cậu. Có phải vậy không? Vâng, mối quan hệ của chúng tôi khá tốt. Sau đó cảnh sát lại hỏi một chút về tình hình gần đây của Trương Hữu Sơn. Tiêu Mạch trả lời rõ ràng. Theo những gì chúng tôi tìm thấy, nạn nhân từng nói chuyện với cậu qua điện thoại trước khi chết. Phải, nhưng lúc đó tôi cứ tưởng đó là trò đùa của cậu ta. Trong 3 cuộc gọi này, cậu ta đã nói gì với cậu? 3 cuộc gọi, các anh có nhầm không? Tối qua cậu ta chỉ gọi cho tôi 1 cuộc. Ồ, phiền cho tôi xem điện thoại của cậu được không? Rõ ràng là 3 cuộc, sao cậu lại nói dối? Làm sao có thể như vậy? 3 cuộc gọi này,
Tất cả đều từ ngày Trương Hữu Sơn chết, đồng thời nhớ đến lời của Hoàng Lượng. Điều này khiến Tiêu Mạch lập tức dựng tóc gáy. Nói đi, nạn nhân đã nói gì với cậu trên điện thoại? Tiêu Mạch im lặng một lát, đem tất cả những gì mình biết nói rõ ràng ra hết. Sau khi rời khỏi đồn cảnh sát, trời đã muộn, cũng bắt đầu mưa. Bầu trời mây đen, dường như chỉ ra một nỗi sợ hãi lớn hơn đang đến. Ngày thứ hai sau khi Trương Hữu Sơn chết, cảnh sát tuyên bố với bên ngoài rằng Trương Hữu Sơn không phải do anh giết, mà là tự tử. Tự tử? Sao có thể là tự tử? Họ đang làm cái quái gì vậy? Thật kỳ lạ. Sự việc kỳ lạ này xảy ra ở trường. Theo lý thuyết, không thể công bố kết quả vụ án, hơn nữa còn tưởng là tự sát. Tuy nhiên, điều khiến Tiêu Mạch bất ngờ là giáo viên của trường và hầu hết học sinh, sau khi nghe kết luận này, tất cả đều có vẻ vui vẻ chấp nhận. Khuôn viên trường lớn, chỉ có bạn học trong lớp của họ cảm thấy bất thường. Giống như lớp học của họ không thuộc về khuôn viên này. Vài ngày sau, thảm kịch tiếp tục diễn ra trong khuôn viên trường. Đầu tiên là giáo viên của lớp, sau đó là hai bạn nữ trong lớp. Tất cả đều lần lượt bị ghim vào cột cờ. Hình dạng chết đều rất thê thảm. Điều đáng sợ nhất là kết quả điều tra của cảnh sát. Tất cả đều tự tử. Tôi không chịu nổi nữa, họ không đối xử với chúng ta như con người. Tự tử? Cả 4 người đều là tự tử sao? Điều đó rất khó tin. Ngay cả ích này của tôi cũng có thể hiểu được. Nếu còn ở lại đây, người tiếp theo có thể sẽ là tôi. Tóm lại tôi không học cái trường này nữa. Ai thích lên thì lên đi. Mọi người hãy nghe tôi nói. Chuyện xảy ra trong lớp gần đây, hàng loạt những điều đau lòng xảy ra. Tuy nhiên, nhà trường và cảnh sát lại tìm mọi cách qua loa tắc trách việc này. Rõ ràng là không quan tâm đến sự sống chết của chúng ta. Tôi cũng biết rất nhiều bạn muốn nghỉ học, rời khỏi trường này, nhưng cứ như vậy lựa chọn rời đi. Các người không thấy tiếc sao? Không thấy không công bằng với người chết sao? Họ là giáo viên của chúng ta, là bạn học chúng ta ngày đêm ở bên nhau, nhưng họ chết không rõ ràng. Cảnh sát và nhà trường không để ý, chẳng lẽ chúng ta cũng phải tàn nhẫn như vậy sao? Cậu không bệnh chứ? Cảnh sát và trường học không quan tâm, tại sao chúng ta phải làm? Ngoài ra, họ đều chết hết rồi. Điều chúng ta cần quan tâm bây giờ là liệu tên sát nhân đó có tiếp tục hành hung không? Lớp trưởng, nếu cậu muốn trả thù cho họ, tôi tuyệt đối không ngăn cản cậu, nhưng đừng kéo chúng tôi theo. Chúng ta muốn sống thêm vài năm nữa. Đúng vậy, cậu phiền thật. Tôi còn chưa bao giờ nói chuyện với họ bên nhau ngày đêm gì chứ. Tôi muốn điều tra rõ ràng chuyện này, nhưng sức mạnh cá nhân có hạn. Vì vậy, nếu các cậu muốn giúp tôi thì ở lại, nếu không muốn thì cứ việc rời đi. Vậy tôi nên chọn như thế nào? Chọn tin lời Thường Lãnh Phong. Tôi định chủ động mạo hiểm trả thù cho Trương Hữu Sơn. Ngay cả khi đối mặt với ma quỷ, tôi cũng sẽ không lùi bước. Chuyện này vẫn quá nguy hiểm. Suy cho cùng, những thứ tôi phải đối mặt có thể không phải con người. Không nên quá mạo hiểm. Hay là quan sát một thời gian rồi lên kế hoạch. Sự lựa chọn của bạn có thể ảnh hưởng đến hướng đi của cốt truyện. Sau khi cân nhắc cẩn thận, hãy cho tôi biết quyết định của bạn trong phần bình luận. Đây không còn là việc tôi có thể giải quyết nữa. Có lẽ rời khỏi đây là lựa chọn tốt nhất. Các cậu nếu muốn điên với cậu ta thì cứ việc. Tạm biệt, phải rồi. Hy vọng đến lúc đó các cậu còn sống. Hừ, thật lãng phí thời gian của tôi. Đây là... Tiêu Mạch, đợi tôi với. Cậu sao thế? Không khỏe à? Không sao, phải rồi, sao cậu lại ở đây? Chẳng phải cậu. Đúng, tôi ở lại, nhưng lớp trưởng nói đợi thêm một ngày nữa xem sao. Ngày mai sẽ thảo luận chi tiết điều tra. Chuyện này cảnh sát đều không tìm ra nguyên nhân. Dựa vào mấy người các cậu thì có thể tìm ra cái gì? Lớp chúng ta chỗ nào cũng kỳ lạ. Tôi sợ nếu ở lại lâu. Tôi biết,
Tuy thời gian tôi và Hữu Sơn quen biết không lâu, nhưng vẫn biết chút ít về tên nhóc đó. Mặc dù thường ngày cậu ta đùa giỡn quá trớn, nhưng làm người thì rất thực tế. Nhưng một người tốt như vậy lại chết không rõ nguyên nhân. Với tư cách là một người bạn, sao tôi có thể để yên được? Hoàng Lượng nói xong, sợ Tiêu Mạch hiểu lầm ý của cậu ta, vì vậy đổi chủ đề, không nói chuyện này nữa, còn một chút nữa là trời tối. Đúng lúc tôi định đến nhà cậu chơi chút, sẵn tiện có chuyện muốn xác minh với cậu. Được, vậy đi thôi. Có phải nơi này xa lắm không? Hầu như không có ai đến đây nhỉ. Khi mới chuyển đến đây, tôi cũng bị sốc. Không biết tại sao ở thành phố hiện đại còn có một vùng đất cằn cõi vậy. Đến rồi, chúng ta lên đi. Vậy cậu sống ở đây à? Sao thế? Tòa nhà này nhưng nó sẽ không sụp đổ đâu. Đi thôi. Tiểu Mạch, hôm nay con dẫn bạn đến chơi sao? Đúng à, dì Mã, cậu ấy là bạn học của con. Này, cậu đang nói chuyện với ai vậy? Hả, là dì Mã sống cạnh nhà tôi. Sao thế? Cảm thấy thần kỳ à? Cậu vào đi, sao cậu lại đặt gương trước cửa? Bạn không sợ phải thức dậy vào ban đêm đi vệ sinh sao? Có vấn đề gì sao? Cái gương này đã ở đây khi tôi chuyển đến. Tôi cũng lười di chuyển nó. Thực ra, hôm tôi đến cảnh sát lấy lời khai, phát hiện ra một chuyện rất kỳ lạ. Đó cũng là điều tôi muốn hỏi cậu cũng biết. Chuyện mâu thuẫn giữa tôi và Trương Hữu Sơn phải không? Trương Hữu Sơn từng nói với tôi, cậu nói cậu ta gọi điện thoại quấy rối cậu vào lúc nửa đêm, khóc và kêu cứu để được giúp đỡ. Nhưng Trương Hữu Sơn đã nói với tôi, cậu ta không gọi cuộc điện thoại đó. Lúc đó Trương Hữu Sơn không nói dối. 2 ngày đó cậu ta không gọi điện thoại cho tôi cầu cứu, nhưng người gọi là cậu ta. Khi Trương Hữu Sơn gọi cho tôi vào ngày cậu ta bị giết, nội dung giống hệt 2 lần trước. Lúc đầu tôi nghĩ đó là trò đùa của cậu ta. Sau đó tôi mới phát hiện 3 cuộc gọi đó, tất cả đều là khi cậu ta bị giết. Cậu có biết thế nghĩa là gì không? Đây là cuộc gọi của Trương Hữu Sơn tương lai. Cuộc gọi từ tương lai. Cái chết kỳ lạ. Nhìn từ góc độ nào cũng thấy được, cái chết của mấy người Trương Hữu Sơn chắc chắn không phải chỉ là một vụ giết người đơn giản, mà là thảm sát. Nếu tôi đoán đúng, lý do Hữu Sơn gọi cho cậu, chắc hẳn cậu ấy nghĩ cậu biết điều gì đó, có lẽ có thể cứu cậu ấy. Sao cậu nói vậy? Cậu nghĩ xem, 2 ngày trước, cậu đã hỏi cậu ấy về cuộc điện thoại quấy rối. Chắc lúc đó cậu ấy cũng buồn lắm. Sau đó không biết vì lý do gì, nửa đêm cậu ta đến trường, sau đó trải qua một loạt những chuyện không thể tưởng tượng được. Và những thứ đó trong mắt cậu ấy dường như không phải cảnh sát có thể giải quyết. Vậy nên cậu ấy đã nhớ tới cậu. Bởi vì cậu đã nói với cậu ta gọi cho cậu lúc nửa đêm, la hét muốn cậu đến sân trường cứu cậu ta. Những gì cậu nói trùng khớp với chuyện cậu ấy đã trải qua lúc đó. Điều đó cho cậu ấy một loại ảo tưởng rằng cậu có thể tiên tri, đó là lý do cậu ấy gọi cho cậu. Ngoài ra, còn một điều nữa không biết cậu có biết không? Lời của Hoàng Lượng trước khi đi khiến Tiêu Mặc rơi vào tình trạng hoài nghi bản thân. Chắc là không đâu nhỉ. Số 6 đường Kinh Cừu, sự cố do rỉ khí ga. Thật sự có thể tìm kiếm ra. Đêm khuya 8 năm trước, xảy ra một vụ việc nghiêm trọng ở tòa nhà Huế Thụ. Do rỉ khí gaxi, toàn bộ 78 hộ gia đình trong một tòa nhà đều mất mạng. Tất cả bị chôn vùi dưới ngọn lửa rội. Không đâu. Còn một điều nữa không biết cậu có biết không? Nơi này đã bị bỏ hoang từ lâu rồi. Trước kia ở đây từng xảy ra một vụ tai nạn. Kết quả tất cả cư dân đều chết. Sau đó những ngôi nhà xung quanh đều bị phá hủy. Không biết tại sao trừ chỗ này lại. Nhưng tôi đã ở đây hơn 1 năm rồi. Hơn nữa mỗi ngày đều có thể nhìn thấy những cư dân khác. Đúng, cả dì Mã nữa. Vừa nãy chẳng phải đã gặp dì ấy lúc chúng ta đi lên à? Dì Mã gì? Lúc đó tôi chỉ thấy cậu tự nói chuyện một mình thôi.
Tư Hải, sao cậu ta lại đến đây? Chẳng phải cậu ta đã ngồi tàu hỏa về nhà rồi sao? Tại sao lại xuất hiện ở đây? Tôi muốn báo cảnh sát, có người muốn tấn công trong sân trường Lục Hạc. Làm sao có thể như vậy? Xin chào, người dùng bạn gọi tạm thời, chết tiệt. Tư Hải đâu rồi? Không phải trên cột cờ, chẳng lẽ Tư Hải đến giảng đường? Vừa nãy là mơ sao? Thực sự không giống lắm. Xem ra không thể ở lại đây nữa. Tại sao cánh cửa trong gương lại đóng? Đây là tin nhắn mình tự gửi cho mình. Chẳng lẽ giống với cuộc gọi của Trương Hữu Sơn? Tin nhắn từ tương lai. Chờ một chút, hôm nay đã là ngày mồng 10 tháng 7 rồi. Mình đã hôn mê cả ngày ư? Khi bạn nhìn thấy tin nhắn này, đừng sợ. Bởi vì đây không phải là tin nhắn mạng mà ma gửi cho bạn. Tôi là cậu đến từ tương lai, xin hãy làm theo lời tôi. Nếu không, chúng ta sẽ mãi mãi bị mắc kẹt trong vòng luân hồi vô tận này mãi mãi. Cánh cửa xuất hiện ma trong gương. Chắc cậu đã thấy rồi, thảm kịch xảy ra hàng ngày ở trường. Cậu cũng nên biết điều gì đó, mọi thứ đúng như cậu đoán. Tất cả đều do ma quỷ gây ra. Tôi biết cậu muốn ở một mình, muốn tránh xa cơn bão này. Nhưng xin thứ lỗi, khoảnh khắc cậu nhận được cuộc gọi từ Trương Hữu Sơn, vòng luân hồi đã bắt đầu. Nếu cậu không thể nghĩ ra cách để đối phó, thi thể của cậu cũng sẽ xuất hiện trên cột cờ của sân trường. Hôm nay là ngày thứ 5, tối qua Tư Hải đã bị giết. Tối nay sẽ đến lượt Toàn Hiểu Đông, đêm mai người chết là Trần Quát. Xin hãy tin tôi. Tôi đã trải qua 3 lần luân hồi, hắn đã bắt đầu ảnh hưởng đến trí nhớ rồi. Chúng ta phải ngăn hắn lại, phải ngăn. Sau khi Tiêu Mạch đọc xong tin nhắn, lập tức gõ 3 chữ cậu là ai rồi gửi qua. Nhưng lại gửi đến điện thoại của mình. Tôi thực sự có thể tin cậu ta không? Tôi không thể không tin. Có lẽ như cậu ta nói, tôi đã trở thành mục tiêu. Nếu đây là ma, giả vờ là tôi của tương lai rồi gửi tin nhắn đến, tôi thật sự muốn tự tay đưa mình xuống vực thẳm sao? Tôi phải làm gì đây? Đâu là đường sống? Hello, Hoàng Lượng. Giờ cậu đang ở đâu vậy? Tôi đang ở trong lớp với lớp trưởng và những người khác. Có ai bị giết tối qua không? Tư Hải, cậu ta chết rồi. Cũng giống như những người Hữu Sơn, bị xích chết trên cột cờ. Lớp trưởng là nhân chứng của chuyện này. Hiện tại tâm trạng của cậu ấy cũng không ổn định lắm. Theo lẽ thường, đáng ra Tư Hải đã bắt tàu về nhà từ hôm qua rồi. Không thể nào xuất hiện ở trường được. Cậu nói với lớp trưởng đi, tôi muốn tham gia điều tra cùng. Được rồi, có cậu tham gia, tỷ lệ thành công của chúng ta sẽ cao hơn. Là Tiêu Mạch gọi sao? Phải, cậu ấy cũng muốn biết sự thật. Có cậu ấy tham gia sẽ rất giúp ích cho cuộc điều tra của chúng ta. Dù sao cậu ấy cũng là người đặc biệt. Tốt nhất đừng quá lạc quan. Theo kết quả điều tra hiện tại và kinh nghiệm cá nhân của lớp trưởng, rất có thể những gì chúng ta phải đối mặt là ma quỷ. Nhưng dù sao, Trương Đạt tôi tuyệt đối không thể chết ở nơi này. Bên kia, sau khi cúp máy, Tiêu Mạch suy nghĩ một chút. Hay là quyết định rời khỏi nơi này trước. Sau tất cả những gì đã xảy ra, không ai có thể an toàn được. Đừng sợ, chúng tôi sẽ không làm hại cậu. Đã nhiều năm rồi, cậu là người duy nhất có thể nhìn thấy chúng ta, cũng là người sống duy nhất sống ở đây ngần ấy năm. Thực ra tôi rất thắc mắc tại sao cậu lại ở đây. Tại sao cậu lại ở đây?
Không ngờ, tôi đã sống với một đám ma trong 1 năm. Nghĩ tới đây, Tiêu Mạch không khỏi cảm thấy sợ hãi. Sau này, anh quyết định sẽ không bao giờ trở về nữa. Cho dù những hồn ma này không có ý hại anh. Tiêu Mạch, cậu mới tham gia, có một số điều cậu không hiểu. Cho nên trước tiên tôi sẽ nói cho cậu biết. Kết quả điều tra mấy ngày nay, vụ việc này cho đến nay đã kéo dài tổng cộng 5 ngày. Mỗi ngày đều có một người chết thảm trên cột cờ. Sau đó cảnh sát sẽ đến nhận xác. Sau đó lại sớm đưa ra kết luận vô lý là tự sát. Thái độ của trường học và các lớp khác đối với việc này rất lạnh lùng. Như thể không có ai trong trường bị giết. Trong thời gian này tôi đã hỏi quan điểm của một số người về vụ án giết người liên hoàn, nhưng câu trả lời của họ làm tôi rùng mình. Các cậu đoán xem, họ trả lời như thế nào? Họ nói họ thực sự không biết gì về vụ giết người. Không có cái chết nào trong khuôn viên trường. Ý cậu là trong mắt họ chưa từng có vụ giết người nào trong trường. Không biết ai đã chết. Nói cách khác, những người biết chuyện này chỉ có lớp chúng ta. Không đúng, lúc trước người phát hiện thi thể của Trương Hữu Sơn không phải là người của lớp khác sao? Đúng, lúc đầu tôi cũng rất nghi ngờ, cho nên tôi lại lần lượt hỏi nhiều giáo viên. Từ miệng họ, tôi nhận được một thông tin khủng khiếp. Đúng thật, đã có một vụ giết người hàng loạt xảy ra ở trường. Cách chết, tình trạng tử vong và địa điểm đều tương tự như vụ việc này. Nhưng vụ án này xảy ra cách đây 3 năm. 3 năm trước, chúng ta còn chưa vào trường trung học này. Đợi đã, nạn nhân của vụ việc đó có phải là... Người chết là lớp B53 chúng ta. Tổng cộng 20 người bao gồm chủ nhiệm lớp. Không ngoại lệ, tất cả đều chết thảm trên cột cờ của trường. Cảnh sát cũng đã thành lập một lực lượng đặc nhiệm để điều tra, nhưng cuối cùng không có gì. Cuối cùng, vì không có động cơ, không có bằng chứng và không có khả năng phạm tội, vụ giết người này được định nghĩa là tự tử tập thể. Nếu đúng như vậy, vậy chẳng phải chúng ta đã chết 3 năm trước rồi sao? Nhưng điều đó có khả thi không? Và nếu người chết là chúng ta, vậy tại sao giáo viên trong trường không có ấn tượng? Sao lại nói với một người chết chuyện này? Hơn nữa trước đây tôi còn bị cảnh sát đưa đến đồn. Đây cũng là điều thật sự đã xảy ra, nghe có vẻ khó tin. Nhưng đây là sự thật trước mắt chúng ta. Nếu cậu muốn một lời giải thích hợp lý, vậy chỉ có thể coi đây là đường hầm thời gian. Và chúng ta đang đi trong đường hầm này. Và 3 năm kể từ vụ giết người đó, lớp B bị nhà trường bãi bỏ. Nói cách khác, nơi chúng ta đang ở là một lớp học không tồn tại. Nói xong câu này, 6 người trong lớp đều chìm vào suy nghĩ. Tiêu Mạch cũng không ngờ mọi chuyện đã diễn ra đến mức này. Nhưng anh không tuyệt vọng. Chắc chắn sẽ có giải pháp cho mọi vấn đề. Huống hồ từ anh của tương lai. Còn có những tin nhắn đó. Cho dù chúng ta đang sống 2 năm trước, hay là sống ở hiện tại cũng không ảnh hưởng nhiều. Miễn là chúng ta có thể sống sót trong số hàng trăm ngàn con ma này, chúng ta chắc chắn có thể quay trở lại cuộc sống cũ. Vì vậy, vấn đề là làm thế nào để chúng ta có thể sống sót. Theo điều tra của thân tình, bây giờ chúng ta đã biết thứ tự chết. Tôi là nạn nhân thứ 16, Trương Đạt là người thứ 17, Tần Hữu Như là người thứ 18, Hoàng Lượng là người thứ 19, Thân Tình là người thứ 20, tôi là người thứ mấy, không có tên cậu trong danh sách. Chúng tôi nằm trong danh sách của trường, cũng không tìm thấy tên của bạn. Trong trường cũng không có tên tôi, làm sao có thể? Như Hoàng Lượng nói, ở đây không có thông tin nào về cậu cả. Tôi không có trong danh sách, điều đó có nghĩa là cuối cùng tôi đã sống sót. Nhưng danh sách trường không thể không có tôi. Tôi đã học trường này 3 năm. Tiêu Mạch vừa nói vừa nhớ lại chuyện 3 năm qua, nhưng đột nhiên phát hiện chẳng nhớ gì cả. Dường như anh đã mất đi phần ký ức 3 năm này. Điều này khiến anh nhớ tới những dòng tin nhắn kia. Nhưng dù sao, vì tên tôi không có trong danh sách nạn nhân, vậy bây giờ tôi rời đi có phải là lựa chọn đúng đắn nhất không? Nhưng tin nhắn đó bảo tôi đừng ở một mình. Được rồi, bây giờ mọi người đã biết chuyện gì đã xảy ra. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì? Tôi muốn nghe ý kiến của mọi người. Tôi nghĩ chúng ta có thể ngăn chặn nạn nhân vào trường. Vậy thì con ma có thể không giết được. Tôi nghĩ chúng ta nên tiếp tục điều tra sự thật, giải quyết vấn đề từ gốc rễ, giống như hầu hết các tin đồn ma ám. Xem có gì khác thường không? Hoặc nếu thi thể được chôn cất trên sân chơi, và giữa chúng ta có ai làm loại chuyện không có tính người hay không? Nguyên nhân cái chết đều là bị sâu chết trên cột cờ. Vậy nếu chúng ta phá hủy cột cờ, thì sẽ không có ai chết không? Tiêu Mạch, cậu nghĩ sao? Vì thứ tự chết đã được sắp xếp, có lẽ chúng ta có thể thử thay đổi thứ tự chết.
Chúng ta phải làm gì? Dường như không có cách nào tốt hơn. Được rồi, vì mọi người đều đồng ý với tuyên bố của Hoàng Lượng. Vậy, tiếp theo chúng ta sẽ tìm cách phá hủy cột cờ. Còn một lúc nữa mới đến nửa đêm, đủ để chúng ta đi tìm dụng cụ. Lại là tin nhắn khác của tôi từ tương lai à? Dù cậu không có trong danh sách, nhưng nếu cậu rời đi, sáng mai thi thể của cậu sẽ xuất hiện trên cột cờ. Hãy tin rằng cột cờ là nguồn gốc của mọi thứ. Phá hủy cột cờ là cắt đứt nguồn gốc của lời nguyền. Lúc đó các cậu sẽ thoát khỏi luân hồi, mọi thứ sẽ trở lại đúng quỹ đạo. Mọi thứ sẽ trở lại đúng quỹ đạo ư? Chúng ta thực sự phải làm điều này à? Tôi có một linh cảm xấu. Không sao đâu, phá cột cờ là được. Cuộc sống của chúng ta sẽ trở lại như cũ thôi. Được rồi, đừng nói nữa, đừng lề mề. Chúng ta hãy tìm cách phá hủy cột cờ trước. Lớp trưởng, tôi tìm thấy cái này. Chắc là có thể chặt đứt cột cờ. Đưa cho tôi, nhanh lên. Chết tiệt. Tôi nhớ ra rồi. Tôi nhớ ra tất cả rồi. Tại sao tôi vẫn bị mắc kẹt ở đây? Chạy đi, tại sao tôi vẫn bị mắc kẹt? Ai vậy? Nửa đêm nửa hôm còn gọi điện. Ai vậy? Hắn sắp ra rồi, cứu tôi với. Lạ thật, sao mình lại cảm thấy hình như mình đã trải qua những chuyện này rồi. Có phải là déjà vu không? Tiêu Mạch có chút bối rối. Sau đó chìm vào giấc ngủ, mọi thứ diễn ra theo quỹ đạo bình thường. 3 ngày sau, Trường Hữu Sơn vẫn chết trên bảng cờ. Sau đó, Tiêu Mạch bị 2 người cảnh sát đưa đến đồn lấy lời khai. Cuối cùng cảnh sát tuyên bố Trường Hữu Sơn tự sát. Đồng thời trong 3 ngày tiếp theo, giáo viên chủ nhiệm, Quyền Tiểu Đông, Trần Chiếu lần lượt bị xiên trên cột cờ. Họ là giáo viên và giáo viên ngày đêm ở cạnh nhau của chúng ta. Tôi muốn mọi người ở lại, cùng nhau tìm ra sự thật. Cậu phiền thật. Tôi còn chưa bao giờ nói chuyện với họ. Bên nhau cả ngày lẫn đêm cái gì? Thật lãng phí thời gian. Sao cứ cảm giác thiếu cái gì đó? Nhưng rốt cuộc là thiếu cái gì? Tiêu Mạch cảm thấy bất an, nhưng cuối cùng vẫn như trước. Chọn ở một mình. Đến tối, trước khi Hoàng Lượng rời đi, thông báo cho Tiêu Mạch về vụ nổ khí gassy ở tòa nhà Hoè Thụ. Đồng thời, một tin nhắn từ tương lai cũng đến như lúc trước. Khi cậu nhìn thấy tin nhắn này, đừng sợ. Tôi là cậu đến từ tương lai. Nếu cậu không làm theo lời tôi nói, sớm muộn gì thi thể của cậu cũng sẽ xuất hiện trên cột cờ. Tối qua Từ Hải bị giết, tối nay đến lượt Toàn Hiểu Đông, đêm mai là Trần Quát. Lần này Tiêu Mạch vẫn tin nội dung tin nhắn. Sau khi thoát khỏi tòa nhà ma, cuối cùng cũng trở lại trường trung học Lạc Hà. Chuyện này xảy ra từ 3 năm trước. Người chết là lớp B53 chúng ta, bao gồm cả chủ nhiệm lớp, tổng cộng 17 người. 17 người, hơi lạ nhỉ? Được rồi, vì mọi người đều đồng ý với ý kiến của Hoàng Lượng, vậy trước tiên chúng ta sẽ chia ra tìm kiếm dụng cụ, đi phá hủy cột cờ. Ngay lúc này, Tiêu Mạch đột nhiên cảm thấy chóng mặt. Một suy nghĩ rất khó chịu xuất hiện trong lòng anh. Tiêu Mạch, cậu sao vậy? Có chỗ nào không khỏe à? Tôi ổn, tôi nghĩ chúng ta nên điều tra lại. Nếu Mạnh Bạo phá hủy cột cờ, tôi luôn cảm thấy có điều gì đó tồi tệ sẽ xảy ra. Nhưng nếu điều tra thêm một ngày, có thể thêm một bạn học gặp nguy hiểm. Tôi nghĩ Tiểu Mạch nói có lý. Thứ chúng ta phải đối mặt là ma quý. Tôi cũng cảm thấy không an toàn khi phá hủy cột cờ như vậy. Được rồi, thứ tự chết tối nay là Từ Lệ Lệ. Hãy thử xem có thể ngăn chặn cái chết của cậu ấy không?